Celui qui vient me cacher directement. Dans l'édition des cahiers de thèse, je n'ai que du travail. À Haïti, je fais C'est joli. Hôm nay là ta về làm món bún. Dạ. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ làm món nộm gọi là su hào cho các bạn xem. Chào các bạn. Hôm nay chúng ta lại có thêm món là bún măng tôm, rất là ngon các bạn. Rồi các bạn xem này, nước sốt tôm với thịt gà này, quá ngon, quá tuyệt vời. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi làm món nộm su hào và bún tôm với là thịt gà pu lê. Xin mời các bạn. Đây là món bún măng tôm và thịt gà. Đây các bạn, bún măng tôm và thịt gà. Xin mời cả nhà cùng ăn. Này cũng có thể cho thêm đi giá đỗ, dầu sống thêm, dầu mùi, ớt nữa vậy. Ngon quá các bạn. Bún măng tôm thịt gà, ăn ớt nữa, cộng thêm ớt cay nữa, tuyệt vời.
ngon quá. Đó, mình cho thêm cái món nấm, cho cái nấm dài này cùng với măng cực ngon. Cả món nộm su hào này, cộng bỏ thêm đây nộm su hào quá ngon. Xin mời các bạn. Ngon quá các bạn, nó giòn mà nó ngọt thơm. Phát thi tuyệt vời. Đây, ăn món này bún tôm rồi này, cộng thêm với nha, với món nộm su hào vào nữa, ui, ăn ngon quá. Đấy, những món này quá ngon mà dễ ăn. Bún ngon quá các bạn. Thế thêm món nộm này, ôi giời, ăn chung với món nộm su hào nữa, ôi giời, ngon quá. Xin mời các bạn. Ăn thế nó cay và nữa ngon quá ngon. Ngon quá. Cho thêm ít sa tế vào nữa, ngon đậm đà. Ngon quá các bạn, ôi giời ơi, quá tuyệt vời. Ngon quá. Nó giòn, nó ngọt, ăn quá hấp dẫn. Ngon quá các bạn. Quá tuyệt vời. Ăn thêm cộng thêm dưa chuột, cho thêm ít hành, thêm hành cộng hành lá vào nữa. Ngon quá. Hoa chi là tuyệt vời. Này, mời các bạn. Hoa chi tuyệt vời. Đơn giản, nhanh gọn mà ngon, có hương vị quê hương. Có thêm món gọi là măng tre này, ngon quá. Hấp dẫn. Hấp dẫn quá các bạn, ngon quá, quá tuyệt vời, quá ngon. Ngon quá.
Món vừa bún măng tôm thịt gà nấm quá ngon, cộng thêm với món su hào nộm nữa. Cho thập cẩm ăn xương đã. Đấy. Giá đỗ. Đấy, thành rồi, ngon quá các bạn ạ, tuyệt vời. Xin mời cả nhà. Ôi giời. Quá chi là ngon. Ăn miếng rất cay vào nữa, thơm, vừa cay vừa thơm. Quá ngon các bạn. Trời ơi. Ăn mà ngon mà không kiềm chế được. Ngon quá các bạn. Ăn quá ngon. Rồi, làm thêm miếng ớt nữa. Ngon quá. Ngon quá, trời ơi. Quá ngon. Thật là quá ngon các bạn, quá ngon. Ngon quá các bạn. Đã có thêm cả mít dai nữa. Món mít dai này ngon lắm, ăn giòn ngọt thơm. Quá ngon. Ngon quá các bạn, quá ngon này. Xin mời các bạn. Mít. Tuyệt vời. Giòn thơm. Ăn mít dai là dễ ăn hơn là mít mật. Ngon quá các bạn. Thêm quả này quá ngon. Tráng miệng. Xin mời các bạn. Quá ngon.
Ngon quá tuyệt vời. Ôi, ngon quá. Quá ngon. Thơm quá, ngon quá đó. Làm miếng, làm cái nữa. Quá thì ngon nè. Cái này là xoài. Ngon quá, mời các bạn nhé. Quá thì ngon, hấp dẫn. Wow. Ngon quá các bạn, mời các bạn đi chơi. Tuyệt vời. Video đến này là hết, xin tạm dừng. Cảm ơn các bạn. Nếu cảm thấy các bạn nhìn cảm thấy món ăn nó quá tuyệt vời, các bạn cho một like và tôi lần sau sẽ tiếp tục ra những cái món mới cho các bạn xem. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày thật tuyệt vời. Bye bye.